Cha tôi nghèo đến chết, tôi đưa ông lên núi và chôn cất. Làm cho ông một bia mộ bằng thép không gì. Không ngờ thép không gì lại dẫn tới 999 tia sét trên trời giáng xuống, trực tiếp ép buộc cha tôi vượt kiếp hóa thần. Cha tôi cả đời vất vả, trung niên mất vợ, về già còn bị người ta lừa tiền. Vài ngày trước ông qua đời vì bệnh tật. Trước khi mất ông nói, số tiền 5.000 ở nhà để dành cho con lấy vợ. Nhưng giá mộ phần ở khu vực gần đây quá đắt. Ông bảo tôi cứ chôn ông ở chỗ nào tiện là được. Vậy nên tôi làm theo lời ông. Cha ơi, cha của con, nhà mình quá nghèo, không thể mua nổi mộ phần, thép không gì có thể không đẹp. Nhưng cha hãy tạm dùng vậy nhé. Hy vọng cha phù hộ cho con sau này phát tài. Về nhà xong, trả hết tiền nước, điện, gaxi và nợ cờ bạc của cha. Tôi chỉ còn lại 3.600 đồng. Nhưng lễ hỏi cho Tiểu Phương cần đến 388.000, 3.600 đồng này chẳng đủ mua nổi bữa ăn cho cô ấy. Lòng tôi ngập tràn thất vọng. Không ngờ nửa đêm bỗng nổi cuồng phong bão tố. Trên trời giáng xuống vô số tia sét kinh hồn, làm toàn thành phố mất điện. Chết tiệt, ai mà lại đi độ kiếp vào giờ này chứ? Còn để người ta sống nữa không đây? Sáng sớm hôm sau, tôi phát hiện cha mình đang nấu ăn trong bếp. Con à, con dậy rồi à? Nhìn xem bữa sáng cha làm cho con này. Mà à, sau đó tôi không thể tin vào mắt mình. La lên một tiếng rồi quay người bỏ chạy. Nhưng thế nào cũng không chạy nổi. Cha ơi, cha đừng dọa con mà. Rõ ràng hôm qua con chính tay chôn cất cha rồi mà. Cha tôi vung tay một cái, quăng tôi lên ghế sofa. Sau đó ông đặt bữa sáng trước mặt tôi, rồi kéo ghế ngồi xuống. Vắt chân chữ ngũ, nói: Con ngạc nhiên cái gì mà dữ vậy? Hôm qua con lắp cho cha một bia mộ bằng thép không gì. Thứ đó dẫn điện, khiến 999 tia sét trên trời giáng xuống cha. Giờ cha đã vượt kiếp thành công, trở thành thần tiên rồi. Chết tiệt, đây là kiểu tình tiết gì kỳ quặc vậy? Tôi thật sự không dám tin. Cho đến khi đi vòng quanh cha 3 vòng, cuối cùng mới tin rằng người trước mặt không phải là ma. Nhưng dường như cũng không phải người. Dù sao so với dáng vẻ ốm yếu trước khi mất, thần sắc tổng thể của ông đã tốt hơn rất nhiều. Cha nói cha là thần tiên. Vậy cha có pháp lực gì không? Cha tôi lẩm nhẩm vài câu, bỗng chốc biến thành nửa trong suốt. Sau đó từ không trung vung tay, tát tôi một cái. Cuối cùng tôi cũng tin rồi. Nhưng mà pháp lực này hơi yếu nhỉ? Có loại nào mạnh hơn không? Cha cũng không biết làm sao. Cha đâu có biết tu luyện gì đâu. Chỉ là bị sét đánh mà thành thần tiên thôi. Bây giờ chẳng có pháp lực gì cả. Cha về đây chỉ để nói với con việc này. Hóa ra đêm qua sau khi bị 999 tia sét đánh tỉnh, cánh cổng trời bất ngờ mở ra. Có tiếng gọi vang lên, cha tôi trong cơn mơ hồ bước vào Nam Thiên Môn. Quan tiên nghênh đón vừa thấy cha, liền giật mình kinh hãi. Sau khi kiểm tra đi kiểm tra lại, phát hiện ra rằng dù cha tôi là thần tiên, nhưng gần như không có chút pháp lực nào, thành ra chẳng làm được việc gì cả. Bất đắc dĩ, quan tiên sau khi ghi danh xong, đành để ông rời đi. Họ còn nói sẽ liên hệ lại khi có công việc. Con trai, con thông minh mà. Giúp cha tìm cách nào tăng thêm pháp lực được không? Cha ơi, bây giờ cha đã khỏe mạnh rồi. Sao cha không tự tìm đi? Dù sao cha cũng là người có tinh thần chiến đấu mạnh mẽ. Được không? Cuối cùng cha tôi cũng tra được chút thông tin hữu ích. Trên mạng nói rằng pháp lực của thần tiên thường đến từ 3 thứ: tín ngưỡng, công đức và pháp khí. Cả 3 thứ này cha tôi đều không có. Tôi lập tức nghĩ ra một ý tưởng. Cha ơi, hay là chúng ta đến miếu Thành Hoàng ở quảng trường Ngô Sơn thử xem. Dù sao cha cũng là thần tiên, biết đâu lại gặp được Thành Hoàng đại nhân. Ông ấy chắc chắn sẽ biết cách. Đúng đúng đúng. Bây giờ cả Hàng Châu chỉ trông cậy vào Thành Hoàng đại nhân thôi. Con trai, chúng ta xuất phát ngay. Trước khi đi cha tôi nói thêm, sắp Tết rồi, lái xe về nhà sẽ có thể diện. Đừng quên lên quà si xem nhé. Cha tôi sau khi chết nghèo rớt, lại vì tấm bia mộ bằng thép không gì tôi dựng, mà bị sét đánh thành thần. Nhưng vì không có pháp lệnh, lại bị thiên quan đuổi về nhân gian. Hóa ra làm thần tiên đúng là khác biệt thật. Giờ đây tôi có thể nhìn thấy miếu Thành Hoàng tỏa ra ánh vàng rực rỡ. Đây có phải là pháp lực không nhỉ? Cha tôi của không hổ là thân thể thần tiên. Đến cả thị lực giờ cũng tốt hơn hẳn rồi. Không còn là cận thị 1200 độ nữa rồi. Một giọng nói vang vọng truyền đến.
Tôi ngẩng đầu lên, nhìn thấy một vị thần tiên toàn thân rực rỡ ánh vàng hiện ra từ miếu thành hoàng. Vị đạo hữu nào đến đây vậy? Trời ơi, sao con lại nhìn thấy thành hoàng đại nhân thế này? Có lẽ vì ta là thần tiên. Con là con trai ta nên ít nhiều cũng được hưởng chút lợi lộc. Thành hoàng đại nhân, cha con hôm qua đã chịu 999 đạo lôi kiếp. Vừa mới thành thần, nhưng lại không có pháp lực, nên mới đến đây hỏi ngài. Ồ, thì ra là thượng thần vừa trải qua 999 đạo lôi kiếp. Thật là hiếm có, nhưng mà có thể dẫn đến 999 đạo lôi kiếp. Theo lý thuyết, chỉ có những đại thần tu luyện mấy ngàn năm mới xứng đáng nhận lấy. Không thể nào sau khi vượt qua lôi kiếp lại mất hết pháp lực được. Thường thì lôi kiếp đã vượt qua đều là đại bổ nguyên thần. Pháp lực đáng lẽ phải tăng lên rất nhiều. Nhưng thực tế là hiện tại ta thật sự không có chút pháp lực nào. Thượng thần chớ vội. Pháp lực thường đến từ tín ngưỡng, công đức và pháp khí. Mày có tín đồ nào không? Không có. Công đức thì sao? Ngài đã cứu thế cứu dân gì chưa? Ví dụ như cứu cả thiên hạ hoặc dân chúng chẳng hạn. Cái này, hồi xưa ta từng ném giun đất bỏ ra đường về lại đất bùn. Cái đó có tính là công đức không? Con lần ta giúp một cô gái đẹp qua đường, kết quả lại bị đánh một trận. Chuyện đó tính không? Ngài trước khi thành thần, không làm việc nào mang tính công đức lớn hơn sao? Thật sự là không có. Trước khi thành thần, ta chỉ là một người bình thường. Sức khỏe yếu, phải nhận trợ cấp xã hội, thỉnh thoảng làm vài công việc vặt, thường lên mạng kiếm tiền từ việc gõ phím. Đây đúng là chân dung thật của cha. Tiền không kiếm được nhiều, nhưng cha đã cố hết sức. Dù là nhận nhiệm vụ trên mạng, chửi người hay giả làm fan hâm mộ cũng rất vất vả. Cha với sức khỏe như vậy mà kiếm được hơn 3.000 tệ. Nuôi con khôn lớn, thật không dễ dàng. Thôi được rồi, giờ chỉ còn xem cha có pháp khí nào không thôi. Pháp khí? Cha này, ví dụ như chuỗi hạt cha hay lần mò bao năm qua. Hay mấy thứ kiểu như tấm ngọc cha hay cầm. Tấm ngọc vừa lấy ra còn thấy bình thường, nhưng tấm ngọc đột nhiên bay thẳng lên trời. Tấm ngọc đột nhiên phóng to, trong khoảnh khắc, ánh sáng rực rỡ phủ kín đất trời. Tôi và cha vừa ngưỡng mộ đến chảy nước dãi, vừa cố gắng nặn óc suy nghĩ. Đáng tiếc, cuối cùng vẫn không nghĩ ra điều gì. Chỉ đánh lắc đầu bất lực. Thôi được rồi, thượng thần. Tình huống của ngài của thật có chút đặc biệt. Cho phép tôi nghiên cứu thêm chút đã. Sáng hôm sau thức dậy, bất ngờ nhận ra đám cỏ khô tôi từng đổ nước rửa mặt lên đã chuyển thành màu xanh mướt. Những nhánh cỏ xanh non đang phấp phới trong gió. Trời ơi! Đây là mùa thu mà. Quả là kỳ lạ. Sếp thấy cha tôi có thể bị sét đánh mà thành thần. Tôi lập tức nghĩ đến nước rửa mặt hôm qua chắc chắn có điều đặc biệt. Sau khi suy ngẫm, tôi vội chạy đến trước gương soi, phát hiện toàn bộ mụn trên mặt biến mất. Tiền cũng không cánh mà bay. Có phải nước rửa mặt của cha tôi có hiệu quả thần kỳ? Cuối cùng xin nhấn mạnh, Tết sắp đến rồi, nhớ giữ gìn sức khỏe đấy. Đừng quên đăng ký kênh nhé.